Paracetamol được sử dụng để điều trị nhiều nguyên nhân gây sốt, bao gồm cả sốt xuất huyết, nhờ đó nó trở thành lựa chọn an toàn hơn cho người dùng. Liều dùng cho người lớn của Paracetamol là từ 500mg đến 1000mg, được khuyến nghị cách 4 đến 6 giờ. Việc này giúp đảm bảo hiệu quả điều trị mà không gây ra các tác dụng phụ nghiêm trọng. Sự khác biệt giữa Paracetamol đỏ và xanh chủ yếu là Paracetamol đỏ có chứa caffeine, giúp tăng cường sự tỉnh táo cho người dùng, đồng thời cải thiện hiệu quả trong một số tình huống. Vaccine có tỷ lệ tác dụng phụ không mong muốn rất thấp nhờ vào việc tiêm cho một số lượng lớn người. Điều này khẳng định rằng lợi ích từ vaccine luôn vượt xa nguy cơ tiềm ẩn. Tuy nhiên, tác dụng phụ của paracetamol có thể gây tăng men gan ở những người nhạy cảm, ngay cả khi liều dùng ở mức bình thường. Do đó, việc theo dõi tình trạng này là cần thiết. Liều dùng của paracetamol cho người lớn cũng nằm trong khoảng 500mg đến 1000mg, cách nhau 4-6 giờ. Đối với trẻ em, cần phải điều chỉnh liều lượng dựa trên trọng lượng cơ thể. Coartem là một ví dụ tiêu biểu của loại thuốc có cửa sổ điều trị hẹp, liều tối đa chỉ 6mg có thể gây tử vong, do vậy cần hết sức cẩn thận khi sử dụng. Việc kiểm soát liều lượng thuốc ở các quốc gia như New Zealand rất nghiêm ngặt nhằm bảo vệ an toàn cho bệnh nhân khi sử dụng thuốc như Coartem, một điều quan trọng trong quản lý y tế. Cả Indomethin và Diclofan đều có tác dụng giảm đau và kháng viêm, nhưng không phải thuốc nào cũng có chỉ định hạ sốt. Việc nắm vững công dụng của từng loại thuốc là rất cần thiết. Ibuprofen hỗ trợ giảm đau bụng kinh thông qua việc ức chế tổng hợp prostan. Chất này là nguyên nhân chính gây ra cơn đau trong chu kỳ kinh nguyệt. Mặc dù Ibuprofen có thể gây ra sốc phản vệ, nhưng tỷ lệ xảy ra là khá thấp. Điều này còn tùy thuộc vào cơ địa của từng bệnh nhân trong quá trình sử dụng. Có thể phối hợp Ibuprofen với paracetamol để gia tăng hiệu quả hạ sốt. Đây là một cặp kết hợp an toàn và hiệu quả trong điều trị sốt. Thời gian bán thải dài có nghĩa là thuốc được thải trừ chậm, dẫn đến giảm số lần sử dụng trong ngày. Việc này rất thuận tiện cho người sử dụng. Một ví dụ điển hình về việc sử dụng tiền của sinh viên giúp minh họa rõ ràng cho cơ chế thải trừ thuốc, giúp người học dễ dàng hiểu hơn. Nhóm SICM không chỉ có tác dụng kháng viêm mà còn làm giảm đau, và được chỉ định trong nhiều bệnh lý như viêm khớp, cũng như trong các trường hợp sau phẫu thuật, mở rộng ứng dụng của nhóm thuốc này. Tình trạng bệnh lý của bệnh nhân là yếu tố quyết định đến hiệu quả hạ sốt, có thể cần một khoảng thời gian để thuốc phát huy tác dụng. Bệnh nhân có bệnh lý nặng thường không phản ứng ngay. Lựa chọn dạng bào chế thuốc cũng rất quan trọng. Viên sủi thường có tác dụng hạ sốt nhanh hơn viên nén do không phải trải qua quá trình tiêu hóa, giúp cơ thể hấp thụ nhanh hơn. Nhóm thuốc ức chế chọn lọc có tác dụng chống viêm mạnh mẽ, nhưng cũng có nguy cơ gây ra các tác dụng phụ như huyết khối, vì vậy cần cẩn trọng khi kê đơn cho bệnh nhân có yếu tố nguy cơ cao. Một số thuốc như Diarem cần tăng liều sau thời gian dài sử dụng, vì cơ thể có thể đã quen với thuốc. Đây là những loại thuốc an thần gây ngủ phổ biến. Khi sử dụng thuốc hạ sốt, cần cân nhắc xem có phải sốt do virus hay không, để bảo đảm chọn lựa được thuốc an toàn như Ibu và Basamune, hai lựa chọn phổ biến trong điều trị sốt. Trong điều trị viêm khớp, việc lựa chọn thuốc có tác dụng giảm đau và kháng viêm mạnh là rất cần thiết. Cần xem xét kỹ lưỡng bệnh lý nền của bệnh nhân trước khi quyết định sử dụng thuốc. Chúng ta sẽ khám phá khái niệm cơ bản về thuốc điều trị dị ứng và các loại thuốc có sẵn trong điều trị. Những thông tin này rất cần thiết cho người học trong lĩnh vực y khoa. Phân loại thuốc điều trị dị ứng sẽ giúp người dùng nắm rõ các mục tiêu điều trị cụ thể, từ đó lựa chọn ra loại thuốc phù hợp nhất, đóng vai trò quan trọng trong thực hành. Nội dung học tập sẽ được chia thành 3 phần chính. Điều này giúp người học dễ dàng tiếp cận và nắm bắt kiến thức một cách hiệu quả hơn, tạo điều kiện cho việc trao đổi thông tin. Dị nguyên là các yếu tố gây dị ứng và có thể rất đa dạng, từ thực phẩm đến môi trường. Mỗi cá thể có thể phản ứng khác nhau với các dị nguyên này. Điều này tạo nên sự đa dạng trong triệu chứng. Histamine đóng một vai trò quan trọng trong phản ứng dị ứng, là chất trung gian chính gây ra các triệu chứng như ngứa, sưng và khó thở. Nó được xem như một chìa khóa trong cơ thể trong các phản ứng này. Có nhiều loại thuốc kháng histamine giúp ngăn chặn tác động của histamine trong cơ thể, giúp làm nhẹ triệu chứng dị ứng một cách hiệu quả, đem lại sự dễ chịu cho người bệnh. Các thuốc kháng H1 thế hệ thứ hai như Loratadine và Cetirizine thường không gây buồn ngủ. Tuy nhiên, một số bệnh nhân đặc biệt vẫn có thể trải qua tác dụng phụ này. Cơ chế hoạt động của thuốc kháng histamine là cạnh tranh với histamine tại Risto. Khi thuốc gắn vào Risto, histamine không còn khả năng gây ra triệu chứng dị ứng. Thuốc kháng H1 thế hệ thứ nhất như Promethin không chỉ có tác dụng chống dị ứng mà còn gây buồn ngủ. Loại thuốc này thường được sử dụng cho nhiều tình huống khác nhau như chống nôn và an thần. Difendimen là một loại thuốc kháng H1 với liều dùng cho người lớn từ 25 đến 50mg, trong khi trẻ em cần điều chỉnh liều lượng từ 10 đến 20mg. Việc sử dụng đúng liều là rất quan trọng để đảm bảo an toàn và hiệu quả. Kelotfen là một thuốc kháng H1 giúp giảm triệu chứng dị ứng như sổ mũi và hắt hơi. Tuy nhiên, nó có thể gây buồn ngủ, do đó cần thận trọng khi sử dụng.
Losartan là thuốc kháng H1 thế hệ thứ hai, thường không gây buồn ngủ cho người dùng, nhưng một số người vẫn có thể gặp phải tác dụng phụ này. Liều lượng thuốc cho trẻ em lớn hơn 2 tuổi cũng cần được chú ý. Trẻ em từ 2 đến 12 tuổi có thể dùng Loratin nhưng cần tuân thủ liều lượng quy định từ bác sĩ. Deloranti là một lựa chọn khác thích hợp cho trẻ em từ 6 tháng tuổi trở lên. Sản phẩm này an toàn hơn và không cần gan chuyển hóa như Loratin, đảm bảo tính hiệu quả. Sốc phản vệ là phản ứng dị ứng cấp tính cực kỳ nguy hiểm. Việc cấp cứu sốc phản vệ cần sử dụng adrenaline cùng với các thuốc hỗ trợ khác để bảo đảm an toàn cho bệnh nhân. Adrenaline có nhiều cách sử dụng khác nhau như tiêm tĩnh mạch, tiêm dưới da và tiêm mắp. Các phương pháp này giúp bác sĩ lựa chọn cách tiếp cận phù hợp trong trường hợp khẩn cấp. Thông tư yêu cầu tất cả các cơ sở y tế phải luôn có adrenaline trong bộ dụng cụ cấp cứu, nhằm đảm bảo rằng bệnh nhân được cứu chữa kịp thời khi cần thiết. Trong trường hợp sốc phản vệ, adrenaline có thể cứu sống bệnh nhân mặc dù có một số tác dụng phụ. Việc sử dụng adrenaline cần phải được đặt ưu tiên trong bối cảnh khẩn cấp. Trong buổi học tiếp theo, thầy sẽ trình bày về thuốc chống viêm trong điều trị hen. Đây là một yếu tố quan trọng trong quá trình điều trị. Thời gian còn lại sẽ được dành cho phần hỏi đáp. Người hỏi chia sẻ kinh nghiệm về việc sử dụng thuốc và tác dụng phụ, cụ thể là tăng nhãn áp do thuốc. Thầy đã giải thích rõ cơ chế đào thải của thuốc và cách mà nó ảnh hưởng đến bệnh nhân. Thầy khuyên rằng nếu gặp phải tình trạng đờm nhiều sau khi bị hen, có thể sử dụng thuốc tiêu đờm như Actilipsin. Việc sử dụng thuốc này cần quan tâm đến phản ứng của từng bệnh nhân. Việc có bằng chứng giúp xác định chính xác bệnh lý, từ đó lựa chọn phương pháp điều trị phù hợp. Điều này rất cần thiết để tránh lãng phí thời gian và tài nguyên. Salbutamol là một loại thuốc cường beta-2, hỗ trợ điều trị bệnh hen suyễn bằng cách giãn cơ trơn đường hô hấp, giúp cải thiện tình trạng khó thở một cách nhanh chóng. Salbutamol có nhiều dạng bào chế khác nhau như dạng xịt và khí dung, mỗi dạng đều có những ưu điểm riêng trong việc giảm thiểu tác dụng phụ cho bệnh nhân, giúp đạt được hiệu quả điều trị tốt hơn. Tuyệt đối không nên sử dụng thuốc có tác dụng phụ để giảm cân, vì điều này có thể gây hại cho sức khỏe. Đây là quan điểm rất rõ ràng từ thầy trong việc chọn lựa thuốc. Cuối cùng, thầy nhấn mạnh tầm quan trọng của việc sử dụng thuốc đúng chỉ định. Mọi người cần hiểu rõ về tác dụng của thuốc trước khi quyết định sử dụng. Việc trộn thuốc vào thực phẩm chức năng cũng không được khuyến khích, bởi không ai có thể đảm bảo sự an toàn khi thực hiện hành động như vậy.